Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, vào chính khoảnh khắc Lục Giá Giá tuyệt vọng nhất, một kiếm khách đeo khăn che mặt đã xuất hiện đỡ lấy nàng, đồng thời đoạn đi một cánh tay của lão yêu hồ. Có thể cô nàng hiện tại chưa biết ân nhân cứu mạng mình là ai, nhưng chắc hẳn các bạn đã đoán được người này chính là Ninh Trường Cửu rồi phải không nào? Lúc này đây, giữa màn lôi phong dữ dội, Ninh Trường Cửu và lão hồ giao đấu quyết liệt, không gian như bị xé toạc bởi tiếng đao kiếm va chạm. Có thể nói, kiếm pháp của Ninh Trường Cửu nhanh và sắc bén đến không ngờ, mỗi chiêu thức đều giản lược đến tận cùng, không một chút dư thừa hoa lệ, nhưng lại sắc bén và quyết liệt như tia chớp xé ngang bầu trời đêm. Cứ thế, hắn liên tục áp chế lão hồ ly. Chứng kiến một màn này, Lục Giá Giá cũng phải kinh ngạc trước tốc độ kiếm pháp cực nhanh của Ninh Trường Cửu. Đó không phải cái nhanh hỗn loạn của kẻ vụng về, mà là cái nhanh của sự hoàn hảo tuyệt đối. Mỗi nhát kiếm đều tuân theo quỹ đạo đơn giản nhất, nhanh nhất, không chút sai lệch, không để lại sơ hở. Chính vì quá đơn giản, nó lại đẹp đến rợn người. Thấy nàng thất thần, Ninh Trường Cửu vội lớn tiếng quát: "Đi mau!" Âm thanh quen thuộc ấy khiến Lục Giá Giá giật mình, nàng không kịp nhận rõ bóng người kia là ai, nhưng nàng hiểu rõ, với thân thể trọng thương như bây giờ, nếu còn cố chấp ở lại, nàng sẽ chỉ trở thành gánh nặng. Vậy là không chút do dự, nàng gắng gượng đứng dậy, kéo lê thân thể đầy tinh huyết, lảo đảo lao về phía hoàng cung. Trong khi đó, lão hồ ly lúc này hết sức tức giận, đoàn đao phong của lão bị kiếm của đối phương áp chế hoàn toàn, ngay cả phản công cũng không thể. Đây không phải là sự khống chế đến từ sức mạnh tuyệt đối, mà là từ kiếm pháp tinh vi đến cực hạn. Dù cảnh giới cao hơn, lão hồ vẫn bị buộc phải dốc toàn lực giao đấu. Sau một hồi combat quyết liệt, rốt cuộc lão cũng kéo giãn được khoảng cách. Lúc này, cả hai bọn họ đều đang tranh đấu chỉ bằng một hơi thở, ai cạn hơi trước người đó thất bại. Lão hồ tự tin rằng cảnh giới của mình cao hơn, hơi thở tất nhiên cũng dài hơn. Thế nhưng, Ninh Trường Cửu vẫn liều mạng chém ra từng kiếm. Ngay khi hơi thở của Ninh Trường Cửu gần cạn, đoàn đao của lão hồ cũng vỡ nát do kiếm thế vượt quá giới hạn binh khí. Một kiếm cuối cùng, kiếm giận mang theo linh hỏa bùng cháy chém tới. Lão hồ kinh hoàng, không dám che giấu nữa, lập tức hóa thân thành hỏa ảnh biến mất, nhưng vẫn không tránh khỏi một vết kiếm rõ ràng trên cơ thể. Lão vẫn không tin lại có kẻ có thể nhanh hơn bản thân và kiếm pháp lại có thể vượt qua ranh giới của lão. Sau khi trấn tĩnh lại tinh thần, lão hồ càng thêm kinh ngạc khi nhận ra đối phương trước mắt là người Triệu Quốc. Lão lệnh giọng quát: "Người rốt cuộc là ai?" Nghe vậy, Ninh Trường Cửu khẽ nhíu mày hỏi lại với vẻ ngạc nhiên: "Ngươi không nhận ra sao?" Lão hồ thoáng cau mày đáp: "Ta làm sao lại quen biết ngươi?" Ninh Trường Cửu chợt bật cười, nụ cười không rõ là mỉa mai hay nhẹ nhõm. Thấy vậy, lão hồ càng thêm khó hiểu, lão nghi vấn hỏi: "Ngươi thả nữ tử kia đi, thật sự nghĩ rằng ta không dám lấy mạng ngươi ư?" Lúc này, Ninh Trường Cửu lên tiếng khẳng định: "Thần hồn khác của ngươi hiện đang canh giữ bên ngoài hoàng cung, có vẻ như ngươi đang kiêng dè điều gì đó phải không? Ngươi nhất định không thể để lơ là ánh mắt đang theo dõi Triệu Tương Nhi." Lão hồ mặt không biểu tình, chỉ trầm giọng nói: "Vậy thì đã sao?" Ninh Trường Cửu mỉm cười nói: "Nếu ta đoán không lầm, Triệu Tương Nhi hiện giờ đang đợi ngươi ra tay, chỉ cần ngươi sát hại một người Triệu, nàng ta sẽ mượn lực phản vệ mà xuất thủ." Nói rồi, Ninh Trường Cửu ném kiếm xuống đất, tự giới thiệu tên mình và giả vờ đầu hàng. Tuy nhiên, khi lão hồ định tấn công, anh chàng đã dùng đạo môn hóa thân phù để thoát thân, khiến lão hồ càng thêm nghi hoặc về thân phận thật sự của hắn. Lát sau, Ninh Trường Cửu đã có mặt bên trong biệt viện. Hắn không khỏi than thở vì đã tiêu hao căn cơ tu hành của sư phụ. Tuy nhiên, phát hiện Tiểu Linh Nhi đã biến mất, Ninh Trường Cửu quyết định đi tìm cô bé. Cũng trong lúc này thì Lục Giá Giá cuối cùng cũng đã đến được bên tường thành. Nàng cảm nhận được khí tức của chiếc kiệu hoa xanh quen thuộc từ ngôi miếu nhỏ cạnh chính điện. Ngay khoảnh khắc nàng quay đầu, cảm ứng được bóng dáng của lão hồ vừa mới hiện thân sau lưng nàng, còn chưa kịp sinh lòng kinh hãi, tiếng chuông trong thành bất ngờ vang lên. Lão hồ lặng lẽ thở dài: "Thật phiền phức." Dứt lời, lão liền buông tha cho nàng, rút lui về phía cửa lớn hoàng cung, hội tụ cùng hai đạo thần hồn còn lại. Lục Giá Giá lúc này mới phản ứng kịp là Triệu Tương Nhi đã động thủ, vì thế đạo thần hồn này không dám liều lĩnh. Nàng thở phào một hơi nhẹ nhõm. Đúng lúc này, phương thuốc Ninh Trường Cửu viết cho nàng bất ngờ rơi ra. Từng vị thuốc tưởng chừng không có gì đặc biệt, nhưng ở chính giữa tờ giấy có một hàng chữ cực kỳ chói mắt, chữ ấy như bị viết ngược. Ngay khoảnh khắc nàng nhìn thấu nội dung ấy, đồng tử co rút dữ dội, sống lưng trong nháy mắt cứng đờ thẳng tắp như dây cung, căng hết mức. Trên giấy viết rõ ràng 4 chữ: Trường Ninh Tiểu Linh. Ngay lúc đó, Ninh Tiểu Linh bất ngờ xuất hiện, vui vẻ chào nàng và hỏi đường về. Lục Giá Giá cố gắng che giấu tờ giấy và khuyên Tiểu Linh không nên đi lại trong lúc hoàng thành nguy hiểm. Thế nhưng, Tiểu Linh lại nũng nịu muốn Lục tỷ tỷ đưa mình vào hoàng cung. Khi cô nàng còn do dự, cảm giác lạnh buốt từ dòng chữ cảnh báo trên giấy khiến bản thân căng thẳng. Trong đầu nàng thậm chí thoáng qua ý nghĩ muốn ra tay với Tiểu Linh. Đúng lúc đó, Ninh Trường Cửu xuất hiện, xoa dịu tình hình và trách êu Tiểu Linh đã chạy lung tung. Chào hỏi qua loa, hắn cũng dắt Tiểu Linh rời đi. Trên đường về, Ninh Tiểu Linh chợt tiên tri rằng hoàng cung sắp diệt vong và cảnh báo Ninh Trường Cửu rời đi trước khi quá muộn. Cũng trong lúc này ở hoàng cung, hồn phách của lão hồ đã nhập trở lại thân xác của nữ sát thủ. Triệu Tương Nhi cảm thấy lạnh buốt khi ngồi trên long ỷ, nàng nắm giữ chày lửa vũ hỏa, chuẩn bị cho cuộc quyết chiến với lão hồ. Không lâu sau, cô nàng đã hợp thể với Phượng Hoàng Lửa và lao ra khỏi hoàng cung, thách thức lão hồ đối đầu trực diện. Trận chiến sinh tử giữa Triệu Tương Nhi và lão hồ chính thức bắt đầu. Đến đây thì cũng hết tập 8 Thần Quốc Chi Thượng. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.